Alright, xin chào tất cả các tín yêu. Ôi, kia là tiếng gì mà cứ kêu từ nãy rồi nhỉ? Không để người ta yên. Mọi người có biết đấy là tiếng gì không? Xin chào tất cả các bạn yêu thân mến đã quay trở lại với CJ. Và hôm nay sẽ... Tiếng gì nhỉ? Khó chịu thế nhỉ? Chịu luôn các bạn. Mình không biết là... Ai biết tiếng gì nhỉ? Khó chịu đấy nhỉ? Rõ ràng là mình tắt hết. Mình sẽ đọc cái bài này nha mọi người. Mình đọc được không? Hay chưa? Chào cả nhà nhá, chào mọi người rất nhiều. Ôi xin đi nhớ cả nhà rất. Ta stream là được hả? Bị điên à? Tiếng Nemo. Tiếng Nemo à? Tiếng Nemo à? Có phải cái tiếng này không? Cái tiếng Nam Khánh, cảm ơn Nam Khánh follow nha. À, cái tiếng có người follow đúng không? Rồi, thế cái này tắt ở đâu được nhỉ? What? Chị rất là thích khi mọi người follow, xin đây mọi người cứ follow đi nhá. Tuy nhiên là để mình ui, livestream của mình dạo này có vẻ ổn phết nhỉ? Rất nhiều người bắt đầu theo dõi, không phải dạng ngựa đâu các bạn ạ. Không phải dạng ngựa đâu, không phải đầu vừa, không phải kiểu cái gì à, gọi là gì à? Không phải cái gì Giang nhỉ? Không phải dạng vừa đâu, không phải động vừa Giang à? Là cái gì mình không nhớ nữa. Mọi người ơi, CJ đã lập được fan club rồi nha. Mà không biết là mọi người có thể tìm được ở đâu. Mình không biết là mình có thể tìm được ở đâu mọi người ạ. What the hell? Nhưng mà anyway, CJ đã tạo được fan club rồi nha mọi người. Và ai muốn ủng hộ CJ và ai muốn được nhận những cái badge, những cái tên nó đặc biệt thì các bạn hãy tham gia fan club của CJ nha. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Ngày hôm nay chúng ta sẽ có một buổi livestream. Tắt camera là được. Ngày hôm nay chúng ta sẽ có một buổi livestream rất là bùng nổ các bạn ạ. Cực kỳ bùng nổ luôn. Nhưng mà mình phải tìm cách để tắt cái tiếng này trước đã. Chào anh Nguyễn Đức CJ. Các bạn có biết cái tên này nó xuất phát từ đâu không? Có một số bạn cách đây rồi nó khoảng 4 buổi stream của CJ trước đây, có một số bạn hỏi là nếu mà anh có cơ hội để có tên Việt thì anh sẽ đặt tên của mình là gì? Thì CJ kể cho mọi người một câu chuyện, đó là hồi xưa là CJ có ý định là CJ sẽ nhập tịch Việt Nam, nhập quốc tịch Việt Nam. Và theo luật Việt Nam ấy thì ai là người nước ngoài mà muốn nhập tịch Việt Nam thì phải có một tên Việt Nam. Thì CJ kiểu ngồi trêu đùa thôi, xem là ok, nếu mà chúng ta muốn có tên tiếng Việt thì nó sẽ thế nào. Tên Nguyễn là một tên là hầu như 70% dân người Việt Nam đó là họ của họ. Ok, thì mình cứ lấy tên Nguyễn luôn. Thì CJ bảo fine, Nguyễn. Xong tiếp tục CJ thấy là ok, nhưng mà thế vẫn chưa đủ. Tên bố vợ CJ là Lê Đức Đình. Lê Đức Đình đó là tên bố vợ của CJ. Thì CJ bảo ok, thế này thì mình sẽ phải lấy một tên từ bố vợ. thế là CJ lấy tên Đức. Thế là nó thành Nguyễn Đức. Nhưng mà bởi vì CJ là thương hiệu rất là lớn rồi, hầu như anh nghe đến CJ đều sẽ biết là đó là tôi. Đấy, các bạn có thể thấy trên màn hình tất cả mấy chỗ đều có thể chữ này, mà không thể nào mà mình có thể bỏ đi, các bạn hiểu không? Đấy, nó lại ở đây đấy. Thì CJ bảo mình phải giữ cái tên này, cho nên nó thành thế này, Nguyễn Đức CJ. Đấy, không phải là Nguyễn Đức Chê đâu nhá, Nguyễn Đức CJ. Thì bây giờ chúng ta sẽ gọi danh sách của những người đang có mặt ở chương trình ngày hôm nay nhá. Đầu tiên thì mình muốn xin giới thiệu ban giám đốc của công ty trách nhiệm hữu hạn Vô Văn Hóa. Đầu tiên đó xin mời ông Lê Đức Hạnh. Đấy. Tiếp theo là phó giám đốc, đó là đó là cô Lê Thị Hạnh. Tiếp theo là người hâm nhất công ty của chúng ta ngày hôm nay đang có mặt, đó là ban giám khảo chất lượng nhất, đó là chủ tịch, đó là ban giám khảo còn chủ tịch. Anyways, đó là anh Nguyễn Đức CJ. Vỗ tay.
bạn thấy hợp không? Rất là hợp luôn các bạn ạ. Đấy, thế là từ bây giờ các bạn, những bạn nào mà người hâm nhất vãi trưởng, nếu các bạn muốn gọi là gì, nếu các bạn muốn gọi CJ hay là các bạn gặp CJ ở ngoài thì các bạn có thể gọi là CJ. Nếu các bạn muốn đi theo hướng thấu hài một chút, các bạn có thể gọi là Nguyễn Đức CJ. Đấy, hay quá. Rồi, xin cảm ơn tất cả mọi người mới follow nha. Cảm ơn gần 2.000 người follow rồi. Mọi người cho CJ một follow nha cả nhà. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Và ngày hôm nay thì CJ sẽ kể cái câu chuyện lần đầu tiên CJ bị vỡ trái tim ở Việt Nam. Lần đầu tiên CJ bị thất tình một cách rất là sâu luôn các bạn ạ. Đó chính là trái tim của mình nó vỡ. Các bạn hiểu, người ta lấy cái trái tim của mình từ cái miệng lấy ra, xong rồi lấy búa đập, xong cho vào máy sấy, xong sấy, xong đổ vào nước. Đấy là trái tim của CJ hồi đó. Để CJ kể cho các bạn nhá. Hồi xưa, lúc mà CJ vừa mới sang Việt Nam thì lần đầu tiên CJ đâu đó được khoảng 4 tháng đầu tiên thì CJ không yêu ai cả. CJ chỉ có một mình thôi. Đấy. Sau đó lúc đấy là CJ đang học ở FPT. Thế là CJ quen một cô CJ đi vào sinh nhật. Hôm đấy là sinh nhật của FPT. Thế là có một cô người múa. Các bạn hãy lưu lại tên, hãy lưu lại cái công việc đó nhá. Người múa. CJ có một người múa đến diễn. Thế là cô này bắt đầu diễn trên sân khấu. Mình bảo ui, anh Trinh à, múa bụng, các bạn hiểu không? Ui, xinh thế à. Thôi mình bảo thôi, quả này thì mình không có cửa đâu. CJ không có cửa đâu. Thế là chương trình nó kết thúc rồi. Thế là bọn mình bắt đầu kiểu tìm mấy cái hoạt động mà mình có thể làm ấy. Thế là mình thấy cái cô này nó đang đi lăng quanh, mình bảo thế lạ, sao cô này xinh thế này mà không ai đi theo nhỉ? Thế là mình đi bắt chuyện. Đấy, chỉ là lòng quên thôi mà. Thế là cô này bảo là cô không biết là mình cắt xe ở đâu. Cô này tên là Huyền. Đấy, cô này tên là Huyền. Thế là cô này bảo là mình đang tìm cái xe của mình không biết là mình cắt ở đâu. Mình bảo mẹ, cô này làm sao nhỉ? Mình tự cắt xe của mình mà mình cũng không nhớ nó ở đâu. Cô này làm sao nhỉ? Mình tự cắt xe của mình mà mình cũng không nhớ nó ở đâu. Thế là CJ bảo thôi được rồi, mình là chuẩn men mà. Đấy, mình cũng là một người con trai, mình đang chưa có người yêu FA mà các bạn. Thế là mình bảo thôi, để mình đi tìm hộ bạn, xe của bạn màu gì này nọ. Bạn ấy thả xe của mình nó thế nào ấy. Mình bảo ơi, mắt này nó tinh lắm, các bạn hiểu không? Mắt này nó tinh lắm. Thế là mình đi cùng bạn ấy, mình vừa đi mình vừa trò chuyện với bạn này. Đấy, xong mình kiểu nhìn sang một bên, mình thấy xe của bạn ấy rồi. Mình hỏi đấy có phải xe của bạn không? Bà có. Xong bạn ấy nhìn lách mắt kiểu anh này mắt tinh đấy. Mình bảo mắt này không phải ra người đâu bạn ơi. Đấy. Thế là CJ bảo ý mà ai đèo em về. Bảo em tự về. Ui, mà lúc đấy là CJ chưa đi xe máy bao giờ luôn các bạn. Thề CJ chưa đi xe máy lần nào cả. Mà cái thái độ của mình là mình rất là không thích khi mà một người phụ nữ lái xe, các bạn hiểu không? Thì mình bảo bây giờ cái chương trình nó xong rồi, hay là mình đèo bạn về nhà nhỉ? Nó bảo em còn chưa biết tên anh là gì, anh còn đòi đèo em về. Bảo Đâu thì mình tên thì nó là cái gì, mình có thể gọi nhau là baby chứ, hay là mình có thể gọi nhau là tên gì khác. Hoặc là anh phải tiện thì xin phép giới thiệu anh tên là CJ. Bảo tên hay đấy. Em tên là Hiền. lúc đấy mình chưa biết nói tiếng Việt đâu, mình nói tiếng Anh đấy. Lúc đấy là mình nói tiếng Anh, mà rất là may là bạn này cũng biết tiếng Anh luôn. Xong rồi CD đèo bạn ấy về, nhưng mà bạn ấy lại bị cái là bạn ấy đang sống trong một cái ngõ, bạn ấy không cho CD biết số nhà của bạn ấy là thế nào, bạn ấy cho CD đèo đến đầu ngõ thôi. Đấy. Xong rồi các bạn hiểu chuyện gì xảy ra không? Mình xuống, mẹ một thằng mê gái quá, mình quên mất là mình đang đưa ví cho thằng bạn cho nó cầm lúc mà mình đang set up cái trò chơi mà mình đang làm.
mà mình đéo có tiền về. Mà con này nó sống ở sao ấy đái luôn các bạn. Khổ lắm. Thế là mình phải tìm đường về các bạn ạ. Thế là mình bắt đầu đi bộ. Mình đi bộ mà lúc này phải gần 7-8 giờ tối gì đấy. Mê gái phải đáy ra. Thế là bắt đầu gọi cho bạn, mà mấy thằng bạn mà mình quen nó cũng không đi xe máy, nó cũng không biết cách đến. Thế là hôm đấy Siri phải đi bộ về, phải gần 5 cây đấy, 5 cây số luôn các bạn ạ. Siri đi bộ về vì gái. Đấy. Xong rồi đến lúc mà về nhà, mẹ vừa làm quen với gái, mình trong lòng của mình đã nói rồi, mẹ ta chẳng bao giờ nói chuyện với con này nữa. Mẹ vì cái mình phải đi bộ 5 cây số, trong khi mình không biết đi tập là cái gì luôn, các bạn hiểu không? Đấy. Nên gọi là chết vì gái thật. Chết vì cái không có gì để mà nói cả. Chết vì cái thật. Đấy. Xong rồi hôm sau thì bạn này mình dậy, mình thấy bạn này nhắn tin Facebook với mình. Mình bảo con này có vẻ khoái mình phết nhỉ. Xong mình bắt đầu nói chuyện đâu đó khoảng trước đấy 1 tháng đã yêu nhau rồi. Mẹ ta chẳng bao giờ nói chuyện với con này nữa. Nhưng mà cuối cùng thì vì lý do này vì lý do nọ mình cứ thấy không hợp cái kiểu gì ấy, thì là mình là chia tay. Đấy. Đến lúc mà chia tay bạn này thì CD bắt đầu thôi, bây giờ không yêu đương gì hết. Bây giờ mình phải làm quen với văn hóa Việt, các bạn hiểu không? Mình phải làm quen với cách để mà đối xử với người Việt Nam cho nó chuẩn men hơn, các bạn hiểu không? Đấy, CD bắt đầu làm quen với cô này, cô nọ, làm việc với rất là nhiều người. Nhưng mà không, nó là kiểu một mối quan hệ không tên. Xong rồi đến lúc mà CJ quen thêm một cô gái, cô này lại không biết tiếng Anh, mà lúc đấy tiếng Việt của mình nó vẫn bình thường, nó chưa được gì cả. Chỉ để quen cái cô này không biết tiếng Anh, mình thì đều biết tiếng Việt. Các bạn hiểu, khi mà hai người yêu nhau ấy, nó sẽ có những cái khoảnh khắc kiểu trêu đùa nhau, rồi là kiểu nghịch với nhau. Cái cách nghịch của hai đứa này điên, bạn điên ấy, em điên ấy, anh điên ấy. Thế thì em không điên mà là quá điên. Đây là đỉnh cao của trêu đùa của hai người yêu rồi. Đỉnh cao của việc trêu đùa của hai người, bởi vì cả hai người đều không nói được gì cả. Nếu mà muốn nói chuyện với nhau chỉ là kiểu dùng Google dịch ấy để mà nói chuyện với nhau. Chỉ có trêu với nhau, em điên, anh điên, em không điên mà là quá điên, chỉ có thế thôi. Yêu nhau mẹ được 3 tuần chia tay mẹ luôn. Bởi vì không thể nói chuyện được với nhau.